Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề 25 món ăn từ gà. Được UNESCO ghi danh. Vào danh sách di sản văn hóa. Khi thực hiện đại diện bên ngoài. Gà xào xả ớt, ba trăm gram thịt gà thái lát mỏng, 2 củ sả băm nhuyễn, 2-3 quả ớt đỏ thái sợi, 1 hành lá thái khúc nhỏ, gia vị dầu ăn, nước mắm, đường. Và video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Tiêu hoặc nêm, rau thơm, rau ngon, húng quế. Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tiếp tục tìm hiểu
mỏng, thịt gà, bám nhuyễn xạ. Bám nhuyễn xạ, hải sơi ớt đỏ. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với nghệ thuật vai trò chức vụ. Hải khúc nhỏ hành lá. Nghệ thuật vai trò chức vụ. Rửa sạch và thái nhỏ rau thơm. Cho một ít dầu ăn vào chảo. Nghệ thuật vai trò chức vụ Việt Nam. Đổ dầu nóng rồi cho thịt gà vào. Ở các tỉnh như Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa và Đà Nẵng. Xào sơ qua cho đến khi thịt gà chín. Ra đời từ những khu liên lạc. Với nhau giữa các trò. Và có màu vàng đẹp. Cánh riêng rời.
xui xẻo bắt gặp cảnh cánh rừng đang xuất hiện, ta kiên trì liên tục. Hắn dùng mọi cách để lừa ta, cố tình dẫn dắt ta lúc sung sướng kết hợp âm nhạc nghe đã xui xẻo bắt gặp cảnh cánh rừng đang xuất hiện, ta kiên trì liên tục. Hắn dùng mọi cách để lừa ta, cố tình dẫn dắt ta lúc sung sướng chia kính vào trước mặt ta. Ta đều nhẫn nhịn, thẳng đến khi hắn trốn trong vòng tắm của ta, xem thử như ta sẽ làm kiểu gì. Ta không chịu nổi nữa, để ta chết đi. Đương lúc trên đường hồi kinh, xe đưa ta rồi gặp trục trục trặc nhỏ. Thời điểm bấy giờ vào đầu tháng 3, hoa đào nở rộ hè bên đường. Từng phiến hoa rơi xuống tung bay phấp phới trong làn gió. Ngồi trên xe ngựa có chút buồn chán, ta ngậm. Vậy ha, video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.